cô? Thảo Min. No. This is your Vietnamese tutor, your best companion in your Vietnamese learning journey. And as you guys can see, I brought my guest back. And today, hôm nay mình sẽ làm gì nhỉ? Hôm nay mình sẽ đi siêu thị để mua đồ, mua gì? nguyên liệu để làm kem chuối. Kem chuối á? Yes. Okay. Thế hôm nay, in this video, chúng ta sẽ học cách chỉ đường. So in this video, we're gonna learn how to give direction in Vietnamese. Are you ready? Sẵn sàng chưa? Yes. Alright. Yes. Rồi, thế thì bây giờ nhá, Miên sẽ nhìn vào bản đồ. Bản đồ. Bản đồ. Anh có biết xem bản đồ không? Em có biết đường đi siêu thị không? Em có. Em có biết hả? Có biết nhưng mà phải nhìn bản đồ đúng không? Đúng rồi, nhưng mà Rồi, thế thì em xem bản đồ đi. Để xong rồi em vừa xem bản đồ, em vừa chỉ đường cho chị nhá. bây giờ mình sẽ nhìn bản đồ này và Bây giờ mình đang Sang. ở đâu? Ở đâu? Ở đâu? Bây giờ anh đang ở đâu? bây giờ mình đang ở đường Nguyễn Hoàng nha. Chuẩn bị mình sẽ đến chuẩn bị mình sẽ đi đường Lê Đức Thọ. Đường. Đường. Tôi đang ở trên đường Cầu Giấy. Đầu tiên mình đi thẳng sang mình rẽ trái đã. Rẽ trái. Rẽ trái. Đầu tiên, chúng ta rẽ trái. Xong rồi Ok. mình lại đi thẳng tiếp. Ok. Đi thẳng. Đi thẳng. Sau đó, chúng ta sẽ đi thẳng. Nhưng mà bây giờ có rẽ trái được không? No, bây giờ Tại đang sao? là đèn đỏ. Đang là đèn Đèn đỏ. đỏ. Đèn đỏ. Đèn đỏ. Đèn đỏ không được đi. Thế đèn gì được đi? Đèn xanh. Đèn xanh. Đèn xanh. Đèn xanh rồi. Đi thôi. Đèn xanh thì được let's go, được đi. Còn bây giờ đang là đèn đỏ. Đèn đỏ thì là stop. Turn left is rẽ trái and turn right is rẽ phải. That's right. Rẽ phải. Rẽ phải. Cuối cùng chúng ta rẽ phải là đến. Again, turn left. Turn left là Rẽ. Turn left. rẽ trái. Turn right. Rẽ phải Okay. Thế còn go straight là gì? đi thẳng thôi. That's right. Đi thẳng is go Bây straight. giờ mình còn 15 giây. Còn 15 giây. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rẽ trái. Đấy, mình sẽ rẽ trái nha. Còn Min sẽ đang nhìn bản đồ. Rồi, xong bây giờ mình sẽ đi thẳng các bạn ạ. Okay. Chuẩn bị phải rẽ phải rồi nha. Chuẩn bị rẽ phải à? Đúng rồi. Bây giờ mình sẽ đi thẳng nha các bạn. Đố Miên nhá. Ok. Ở Việt Nam mọi người đi xe gì nhiều nhất? Tất nhiên là xe máy. Xe ô tô thì chỉ có thể đi trong lúc mưa. Lúc nắng không đi được ô tô à? Nó đi được không? Có thể nhưng mà ít hơn Thế à? xe máy. Xe máy mọi người đi nhiều hơn. Nhưng mà đi xe máy thì phải đội cái gì? Đội mũ bảo hiểm. Mũ bảo hiểm. Mũ bảo hiểm. Đi xe máy phải đội mũ bảo hiểm. Với cả một cái nữa rất quan trọng ở trong cái mùa Covid này, đó chính là khẩu trang. Kể cả đi xe đạp hay là đi xe máy. Đúng rồi. Trong ô tô thì mình không cần, tại vì là mình đóng cửa, sẽ đóng cửa. Đấy, nên sẽ không cần phải đeo khẩu trang, tại con Covid nó không vào được.
đường. Đấy, còn ở ngoài đường thì chúng mình phải đeo khẩu trang, tại vì Covid đang nhiều ở Đúng trong rồi. Việt Nam. Mọi người nhớ nhá. Nhớ phải đeo khẩu trang đây. Mình chuẩn bị rẽ chưa Miên? Mình chưa nhá, vẫn còn phải đi thẳng đó. Okay, now we're gonna turn Cùng rẽ phải. right. Các bạn cùng rẽ phải nha. Đấy, các bạn rẽ phải để làm Let's đường try này. right. Rồi, mình đang ở trong đường Đại Lộ Thăng Long. Đại lộ, đại lộ. Trên đường đại lộ có nhiều xe ô tô tải. Bây giờ chúng mình sẽ đi thẳng nha. Sau đó mình sẽ rẽ trái. Bao nhiêu lâu nữa thì mình sẽ trái? 750 mét nữa. Mét, km. Đi thêm 750 mét nữa là đến. Chuẩn bị đến rồi. Rẽ trái nữa là đến rồi. Nha các bạn, bây giờ chúng mình sẽ đi gửi xe. Đi gửi xe. Bà ngoại em sợ lắm. Bây giờ em bảo tại sao bà không cho con đi? Em có sao nữa đâu mà đi. Đúng rồi. Em cảm ơn. Rồi. Các bạn ơi, đang đến với siêu thị nhiều nữa rồi. Bây giờ chúng mình sẽ đi vào thôi. Let's go. Yeah. 2 hours later. Xin chào tất cả anh ạ. Bây giờ là chúng mình sẽ Bây giờ chúng mình sẽ về nhà làm kem nhá. Ăn kem xong sẽ về nhà làm kem. Hẹn gặp lại các bạn tuần sau. See you guys next week. Bye bye.